Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện với cả anh Phạm Trần Nhật Minh, Dạ, có biệt danh là anh Minh Nhựa. Xin dạ, chào anh Minh. dạ, xin chào anh. Anh Minh thì cũng là một người cũng tham gia vào cái kinh doanh của gia đình và cũng là một người cũng khá là nổi tiếng về các cái chia sẻ của mình và cũng là các cái cuộc sống của anh. Thì bây giờ anh cũng đã tham gia vào cái điều hành của công ty rồi thì Dạ. cũng là một cái áp lực không hề nhẹ, là công ty có một cái bề dày, có một cái lịch sử nhất định rồi và mình cần phải chèo lái cái thuyền đi tiếp một con đường nó dài hơn. Thì không biết là những cái cảm xúc của anh để chèo lái con thuyền như vậy thì nó sẽ như thế nào, và làm sao mà mình có thể tiếp tục cho công ty phát triển có thể là mạnh hơn, rộng hơn, thì những cái khó khăn, những cái thú vị mà anh thấy thì là ở đâu? Anh không dám anh nhận tất cả những sự thành công của công ty nó sẽ thuộc hết hoàn toàn một mình anh. Nhưng anh cũng là một nhân tố khá quan trọng cho chiến lược của công ty. Tất nhiên là về loại hình, về sản phẩm thì tổng giám đốc là ba anh là người quyết định cho con đường của công ty là nhiều nhất. Vì doanh thu lớn nhất được trực thuộc là của tổng giám đốc, là vì bên phía công ty của anh là B2B, nên là tất cả những khách hàng đa quốc gia và tất cả những tập đoàn và doanh nghiệp lớn thì có mối quan hệ với tổng giám đốc. Ai cũng mong muốn ở điều đó sẽ là nhiều nhất. Thì còn tất cả thị phần còn lại thì sẽ chia cho tất cả các bạn còn lại. Nhưng để đáp ứng được cái chất lượng về sản phẩm cũng như đầu tư về công nghệ thì nó cần một cái nhà máy rất là chỉnh chu. Tức nghĩa là về đường xá, kho bãi, máy móc vận hành, con người, set up cho từng khâu, từng phân xưởng, từng phòng ban. Thì tất cả những thứ đó anh là người làm. Tức nghĩa anh sẽ nhận định được từ tổng giám đốc là tôi muốn phát triển chiến lược cho chủng loại sản phẩm này. Thì anh sẽ hỏi câu kế tiếp, tức nghĩa là thị phần của mình chiếm sẽ là bao nhiêu, doanh số mình là sẽ như thế nào, một năm mình phát triển khoảng bao nhiêu mã sản phẩm. Đấy, thì dựa trên đấy thì anh sẽ tính ngược lại là công suất máy nó sẽ là như thế nào cho những cái máy hiện tại, và những máy nào đã tới tuổi đời hoặc là cần phải thay thế. Và mình sẽ đưa ra thêm một số cái option là như vậy thì các công nghệ sắp tới 5 năm, 7 năm tới của các nhà máy sản xuất supplier về máy móc nó sẽ là như thế nào. Mình hàng loạt những cái câu hỏi đó sẽ đặt ra, thì mình sẽ tối ưu hóa, có thể mình sẽ bán bỏ bớt đi, hoặc là mình sẽ phải mua thêm máy mới. Và tất cả mọi thứ đó đều nằm một cái tiêu chí là phải giảm được lượng nhân sự là bao nhiêu. Vì mỗi người thì luôn luôn muốn đánh mạnh về doanh thu. Thì nãy giờ anh có nói chia sẽ là doanh thu thuộc về tổng giám đốc, thì anh trực thuộc phần còn lại, tức nghĩa là chi phí. Nguyên tắc là doanh thu trừ chi phí là lợi nhuận. Thì cái phần chi phí mới là cái phần khó nhất trong một người đi quản lý về nhà máy. Thì do đó là cũng có một cái hay là anh phải đi hết tất cả các phòng ban ở trong công ty, anh mới ngồi lên tới vị trí như ngày hôm nay. Anh có thể là không là leader của tất cả các phòng ban đấy, nhưng tất cả mọi thứ anh đều phải kinh qua và đúc kết được tất cả kinh nghiệm và update cho tất cả những cái process cho các phòng ban đấy, để tạo ra được một cái hình hài của Long Thành của ngày hôm nay. Thì anh nằm ở yếu tố viết về plan, về chiến lược của công ty. Thì anh gia nhập công ty tới giờ này là 18 năm, thì anh đã có 2 lần thay máu hoàn toàn về chiến lược của công ty. Nghĩa là anh sẽ định hình là năm nay sẽ xây bao nhiêu cái kho bao nhiêu tầng, bao nhiêu mét vuông, thì nó sẽ vận hành cho nhà máy tiết kiệm được điều gì về nguyên vật liệu đầu vào hay thành phẩm đầu ra, về đội xe thì bao nhiêu xe, về máy móc thì sẽ sắp xếp lại như thế nào để tối ưu hóa về mặt bằng nhà xưởng, rồi về mặt con người thì với doanh thu tăng lên như vậy thì chúng ta có giảm con người đi hay không, hay là chúng ta phải tăng số lượng máy móc chúng ta lên. Thì cái này nó cũng còn tùy theo cái yêu cầu của khách hàng. Tại vì ví dụ không phải là chúng ta lúc nào cũng tính là doanh thu tăng lên thì máy móc phải tăng lên. Nghe cái câu đó nó rất là logic. Nhưng mà có những khách hàng họ yêu cầu chất lượng tăng lên thì chúng ta không thể nào tăng lên cái con người để vận hành vào trong đó quá nhiều. Mà chúng ta phải đầu tư những cái thiết bị nó phải tối ưu hóa hơn, hiện đại hóa hơn. Và tất cả mọi thứ từ kiểm đếm hay là check về chất lượng thì phải sử dụng robot hay những cái máy chụp X-quang. Nó rất nhiều cái công nghệ để thay thế con người. Thì lúc đó con người sẽ không tăng số lượng lên, nhưng sẽ tăng chất lượng của con người lên. Đấy. Thì cái việc đó là việc của anh phải làm. Thì trong cuộc đời anh có được 2 lần viết được cái plan, và hiện tại công ty đang đi cái plan kế tiếp của anh 15 năm. Thì hiện tại đang anh nhớ không chính xác, chắc cũng được 3 năm tầm đấy.
Trong 2 lần thay đổi gọi là thay máu của doanh nghiệp như vậy thì anh có thể chia sẻ cái lần đầu nó đã diễn ra như thế nào? Nó liên quan đến tất nhiên là sẽ liên quan đến các cái quy trình, các cái cách vận hành và liên quan đến con người. Thì có thể anh chia sẻ là cái lần đầu anh làm ấy, anh đã đưa cái gọi là chiến lược mới. Thì nó ảnh hưởng như thế nào đến con người hoặc là nhân viên, và công ty nó tiếp nhận như thế nào? Thì nãy anh cũng nói anh tập trung về cost, chi phí. Thì chi phí mà của công ty Long Thành vận hành vào cái giai đoạn 1 đó là con người rất đông. Tức nghĩa là khi anh bước vào, anh nhìn một cái là anh rất là hãi hùng. Tức nghĩa là với một cái phân xưởng nhỏ như thế, với khoảng chừng có 20 chiếc máy mà một lượng công nhân gần 100 người, thì anh bước vào cái xưởng anh thấy người không, đông như quân nguyên. Thì lúc đó anh nói chết rồi, bây giờ tối ưu máy móc thì phải cần tiền, mà phải đầu tư, phải cần thời gian, mà tối ưu máy móc là phải tối ưu luôn kể cả khuôn mẫu, tại vì hai cái đó nó phải đi kèm với nhau. Đấy, thì bây giờ còn vấn đề là con người tại đây thì nó đông như vậy, thì tại sao nó đông như thế? Thì bắt đầu mình phải ngồi xuống dưới, thì giống như mình phải ngồi, hồi xưa thì không có cái máy quay phim, thì mình ngồi xuống mình phải ngồi nhìn vậy nè, mình cứ quan sát họ từng công đoạn, giống như máy quay phim mình quay time lapse vậy đó, mình có quay đi qua đi lại, đi qua đi lại, đi qua đi lại, thì để coi nó đang diễn ra cái gì, và bắt đầu mình take note lại, mình coi là công đoạn này. Thì nó cũng có một cái điểm hay cho anh là vào một cái thời điểm đó anh được học khoảng gần 3 năm ở bên tập đoàn Samsung Việt Nam. Học không phải là full time, nhưng học rất là nhiều, học rất là lâu, cho tất cả các quy trình về sản xuất rất là rộng của một tập đoàn. Thì sau đó anh về thì anh biết được cái phương pháp, những con số liệu nó biết nói, vẽ biểu đồ như thế nào, chúng ta ngồi phân tích, mà tất cả những thứ đó chưa có một trường, một lớp nào mà anh được đi học phía bên ngoài mà họ dạy đi theo được như vậy. Tức nghĩa là đây là họ áp dụng vào thực tiễn, và anh đã được học và anh được thực hành sản phẩm của họ tại nhà máy của họ, để anh có thể improvement lên cho họ nữa kìa. Tức nghĩa là bằng bản chất họ rất là hay, họ đưa ra những đề tài để làm tốt cho họ, và khi làm tốt cho họ tức nghĩa là mình hiểu được phương pháp, mà khi mình hiểu được phương pháp thì mình về vận hành cho nhà máy mình. Mà khi mình vận hành về cho nhà máy mình thì đồng nghĩa mình phải giảm chi phí cho họ. Họ thả con tép bắt con tôm này khá to. Thì anh cũng đồng ý quan điểm đó rất là tốt, vì anh nghĩ là nhà máy chúng ta cần vươn lên với một cái tập đoàn như thế, và để học được điều đấy không phải là lúc nào cũng có cơ hội. Chúng ta có thể có tiền nhưng chưa chắc chúng ta có thể thuê được cái chuyên gia và đi sát thực tế về sản xuất là như thế. Trong khi là mình đã tìm ở Việt Nam vào thời điểm đấy là nó không có, nên là buộc mình phải học hết và mình vận hành lại vào nhà máy của mình. Thì vào thời điểm đó là con người rất là khó. Trình độ của công nhân vào thời điểm đó thì lớp 6, 7, 8, 9, ai được 12 thì tốt. Là những người tác nghiệp trực tiếp vào trong sản phẩm mà họ là như vậy. Còn những về kỹ thuật thì họ là trung cấp, cao đẳng, đại học cũng ít. Rồi thêm vài người nhà của coi như là cô dì chú bác đã làm lâu năm. Đấy, thì em thấy không, nó rất nhiều cái trở ngại nằm trong đó, và mình muốn xoay trở tình huống thì mình phải ra được một cái phương án mà phải thuyết phục họ rõ ràng A sang B thì nó sẽ tốt cái gì. Nhưng mà thật ra là mọi người đều thấy tốt, nhưng mà họ khó tiếp nhận lắm. Nếu mà anh chia sẻ như vậy thì có đúng là tất cả mọi thứ như kiểu là công nghệ, như là máy móc, như là quy trình gần như là sẽ có rồi, nhưng mà có vẻ những cái khó nhất là mình sẽ là thay đổi tư duy con người. Hiện nay thì rất là nhiều các cái doanh nghiệp mà có thể là lớn thì họ cũng bắt đầu chuyển dần là các cái nhân viên bắt đầu là các cái gọi là thế hệ Gen Z, họ gia nhập công ty và bắt đầu làm việc. Thì không biết kinh nghiệm của anh làm việc với cả các bạn Gen Z thì nó khác cái gì? Do công ty của anh hiện tại vẫn còn một tổng và 2 phó tổng, tức nghĩa là ba anh sẽ là tổng, thì nằm ở vị trí sale và kỹ thuật về sản phẩm. Thứ hai là mẹ anh là về phó tổng thì nắm về tài chính, và phụ thêm một mảng về sale, về sale về gọi là đường dài hơn. Tức nghĩa là ba anh thì tìm hợp đồng, nhưng mà mẹ anh sẽ follow trong một cái team chỉ để follow theo cái việc đó, để take care khách hàng thôi. Thì còn tất cả các hoạt động còn lại là của anh. Nên là trong cái thế hệ Gen Z thì ở bước vào công ty thì nó rất là buồn cười. Tức nghĩa là khi anh nhìn vào hồ sơ, anh cũng ít có phỏng vấn tất cả các bạn, nhưng thông thường anh sẽ lướt về hồ sơ và anh sẽ xem những cái độ tuổi mà nó thuộc về hợp mạng với anh, vùng miền anh thích, nam hay nữ, học các trường gì, anh thích thế là anh pass.
tức nghĩa là cứ thế là anh cho qua và anh báo với nhân sự là nhận. Anh là phỏng vấn là như vậy. Rồi khi vào gặp và làm việc khoảng chừng vài tuần thì bắt đầu mới gặp nhau để phỏng vấn, để xem xét có điều kiện là như thế nào. Thì đối với anh Genji nó là một cái gì nó rất là phù hợp với anh. Vì anh cảm giác rằng là anh không quá già, có thể tuổi anh cũng đã lớn nhưng mà cái đầu anh nó khá nhỏ, khá trẻ, nên là anh gặp các bạn rất là vui. Mà anh cần một cái không khí làm việc nó phải là như vậy, phải trẻ hóa, phải xem một cái nơi làm việc, một cái ghế làm việc, cái vị trí làm việc như là một cái gia đình của mình, một cái ngôi nhà, một cái phòng của mình, thì các bạn sẽ thoải mái. Nhưng mà bù lại thì ba và mẹ anh thì lại không làm được điều đấy, tại vì họ cũng đã quá lớn so với một cái thế hệ đấy. Thì những cái thế hệ Gen Z này như cháu của họ rồi, nên là họ cũng đang rất là cố gắng để họ thay đổi bản thân mình. Nhưng mà sometimes họ vẫn là họ. Về cái cách hướng dẫn trong công việc thì anh nghĩ là cũng khó để phù hợp. Theo thông thường thì hiện tại thì các bạn Gen Z thì thường hay có cái xu hướng là hay nhảy việc. Thì tất nhiên là công ty của anh thì có vẻ là mọi người hay gắn bó cái thời gian nó dài hơn, thì không biết anh xử lý cái cách nào để có thể là cho các bạn đủ động lực để ở lại với anh và đi cùng anh đường lâu dài được? Thật ra là về nhân sự phía bên công ty anh thì họ nhảy việc thì cũng không nhiều. Thực sự là nhảy việc không nhiều. Tức nghĩa định nghĩa của anh chữ nhảy việc tức nghĩa là họ bước vào công ty, họ làm một thời gian gắn bó với mình rồi họ mới nhảy việc. Thì định nghĩa của anh đó là chữ nhảy. Còn phần mà đại đa số chiếm công ty anh là họ vào được 1-2 tháng thì họ cảm thấy không phù hợp thì họ lại đi ra. Đó cũng có thể là do mình khá dễ dãi trong cái khâu phỏng vấn. Tại vì mình cũng mong muốn tạo ra một cái môi trường gì nó thoải mái hơn. Thì chính cái sự thoải mái đó cũng là một phần mà mình chọn lọc đầu vào cũng chưa kỹ. Tức nghĩa là khi mình kỹ quá thì họ cảm thấy mình quá khắt khe. Thì khi mình thoải mái quá thì người bù lại thì nó sẽ là như thế. Nên là làm nhảy việc công ty anh thì không nhiều. Nhưng mà về Gen Z thì thực sự anh cảm giác là các bạn đối với công ty anh thì anh thấy rõ ràng là mọi người không phù hợp về môi trường sản xuất nhiều. Mọi người thích về trading nhiều hơn, về bán hàng hoặc là một số cái công ty về văn phòng khá nhiều. Còn khi anh tuyển vào thì nhân viên văn phòng bên anh nó cũng khá ổn định. Nhưng mà khi các bạn tiếp xúc về môi trường sản xuất thì chỉ cần nhân viên văn phòng ở trên anh là có một số cái bộ phận như là sale online hay là marketing, truyền thông, thì khi các bạn làm một số cái dự án để tung sản phẩm ra thì các bạn tiếp xúc ở môi trường sản xuất. Bình thường ở 3 tháng, 5 tháng không sao cả. Nhưng khi tiếp xúc về môi trường sản xuất có tầm tháng rưỡi là các bạn gãy hết. Nó một cái sự áp lực đối với các bạn vô hình. Nhưng còn anh thì anh cảm giác rằng nó easy với anh quá. Tại vì từ anh từ sản xuất anh đi lên. Mà anh nghĩ là tất cả các bạn học được như anh thì các bạn sẽ ở các vị trí cao hơn. Thì có rất nhiều ứng viên vào phỏng vấn. Rất là buồn cười, em đến đây vì anh Minh. Tại vì idol của em thấy anh Minh chia sẻ về công việc cũng khá hay, em muốn vào đây học hỏi. Thì lúc đầu anh còn happy, anh nghe những cái câu đó, anh cũng cho các bạn có cơ hội là khỏi cần phỏng vấn, vào là thoải mái. Sau đó anh thấy những cái bạn là như thế, anh nói thôi chắc cho anh từ chối đi. Tại vì thật ra tụi em vào đây, tụi em vì một cái mục đích đấy, nhưng tụi em thực sự là không biết sản xuất nó nặng nề như thế nào. Thì khi tụi em vào, tụi em cứ lo bay bổng với những gì tụi em nghĩ, thì môi trường sản xuất nó mới khắc nghiệt. Thì thực sự nếu tụi em muốn trèo lên cao ở những vị trí chớp bu thì tụi em phải nên học ở sản xuất. Thì nó sẽ huấn luyện một con người của mình, nó sẽ thích nghi tất cả những gì mà tương lai sẽ xảy ra khó nhất. Bây giờ nếu mà chúng ta bỏ cái việc nhân sự với cả sang một bên đi, và chúng ta có thể xem vào các cái sản phẩm. Thì ở trong lĩnh vực của anh và sản xuất các cái đồ nhựa thì rất là khó để nắm bắt các cái xu hướng trong tương lai 5 năm, 10 năm nó sẽ diễn ra như thế nào. Thì không biết là cái cách của anh, làm sao anh có thể là keep cái gọi là giữ được cái thông tin và mình up to date cho cái xu hướng, và các cái sản phẩm mới của anh thì hiện tại thì anh đang ra những sản phẩm như thế nào? Phía bên công ty của anh hiện tại là tính tới thời điểm của năm 2022 này là vừa phát triển thêm một mảng là B2C. Còn tất cả doanh thu và hàng loạt năm từ thành lập tới giờ thì nó nằm ở B2B khá nhiều. Đương nhiên là lúc về lập nghiệp thì nó vẫn là B2C. Nhưng sau đó là ba anh quyết định một cái ngoạn ngục. Tức nghĩa là khi đang nằm ở top về ngành
B2C mà dám lội ngược dòng, bỏ tất cả các cuộc chơi, sân chơi, miếng bánh đang ăn ối ra hết, ối ra hoàn toàn và nhảy ra ăn một cái miếng bánh, mà miếng bánh đó nó đang ở đâu vô chừng, nó đang ở đâu thế giới ấy. Mà bên công ty anh đã mất khoảng 3 tới 5 năm mà nằm trong vô vọng. Chắc có lẽ quyết định sai của tổng giám đốc, nhưng một tia sáng đã hé mở vào cái thời điểm đấy và nó đã vụt lên và làm cho sự thành công đến ngày hôm nay. Và hiện tại dám nói rằng là rất nhiều đối thủ đã bỏ miếng bánh B2C và bắt đầu gặm miếng bánh B2B của bên anh. Tức nghĩa là bên anh đã đi một thời gian khá dài thì họ mới phát hiện ra điều đấy. Nên là có một cái khoảng thời gian đó cả mọi người sẽ không thấy Nhựa Long Thành đâu cả. Đến khi bắt đầu có thấy anh Minh thì bắt đầu mọi người mới bắt đầu thấy anh Minh là Nhựa Long Thành. Nhưng chỉ tầm khoảng chừng 3 năm đổ lại đây thì bắt đầu mới biết Nhựa Long Thành là như thế nhiều hơn. Là tại vì anh có một cái chiến lược về B2C, tung sản phẩm về hàng tiêu dùng, nên là bắt đầu nó sẽ phải có chiến lược, dùng hình ảnh thương hiệu cá nhân của mình để hỗ trợ cho công ty là như thế nào. Thì về phát triển về sản phẩm thì về B2B thì giống như anh nói là đại đa số là về ba anh sẽ là người quyết định chiến lược khá nhiều, nhưng tất cả những chiến lược đó đều nằm ở sự đồng ý của ba người. Tức nghĩa là ai làm việc đấy nhưng luôn luôn sự đồng thuận và kết luận là phải ba người cùng thì cuộc chơi mới đi tiếp. Để có sự thuận hòa trong công việc và tạo ra năng lượng tích cực. Thì về sản phẩm nó có được một cái lợi thế. Tại sao chúng ta đoán được thị hiếu trong tương lai? Thì do gần như tất cả khách hàng của bên anh là công ty đa quốc gia, nên đó cực kỳ là một lợi thế. Ví dụ như một công ty Heineken, Tiger hay là những công ty bia Sài Gòn hay có rất là nhiều cái nhãn hàng, thì họ luôn luôn họ có một cái chiến lược rất tốt toàn cầu. Thì bên mình chỉ là một nước Việt Nam, là một chi nhánh của họ, đúng không ạ? Đó, thì mình chỉ cần học tất cả những gì mà họ đang mong muốn. Là họ sẽ mong muốn chất lượng nè, họ mong muốn mẫu mã màu sắc là như vậy nè, họ muốn là cái công suất máy là phải như vậy nè, chi phí phải giảm nè. Đó là những cái mà họ sẽ quyết định mua nhiều nhất, chiếm trong cái quyết định của họ. Nhưng điều đó thì chỉ dành cho các công ty nhỏ lẻ, thì họ sẽ cạnh tranh về giá. Nhưng có những cái cao cấp hơn, yêu cầu hơn là họ cần về nguồn nhân lực sẽ là như thế nào, về những bảo vệ môi trường. Hiện tại là họ đang rất mạnh về bảo vệ môi trường phải là như thế nào. Khi chúng ta là một công ty ngành nhựa mà chúng ta phải đối chọi với cái chuyện đào thải nhựa, thì cái đó nó rất là phi lý. Các anh mua đồ nhựa tôi mà anh kêu tôi bảo vệ môi trường, như vậy bảo vệ môi trường là gì? Vậy là tôi không sản xuất là nhiều nhất à? Họ nói không, chúng ta không thể nào đào thải một loại nguyên liệu trên thế giới mà tất cả mọi người đều phải dùng. Nhưng chúng ta phải có tư duy và truyền tải xuống từ cán bộ công nhân viên của chúng ta đến khách hàng, và những doanh thu chúng ta đi ra thì chúng ta phải nên có một số cái dự án để cùng chung tay với khách hàng. Thì đó là những cái mà bên phía công ty anh học được, và anh cảm thấy đó là những cái để phát triển cho tương lai. Để nhựa nó còn là nhựa nữa hay không, hay nhựa nó phải là nhựa recycle, hay là mình phải trộn với một cái loại gì khác như ngô, bắp, lúa để mix với nhau để giảm thiểu lượng nhựa hay không. Rồi làm thêm những động thái về thả những động vật về biển, hay là mình đi hốt rác. Rất nhiều cái chương trình. Thí dụ như bên anh cũng có những cái chương trình là đang chuẩn bị cho những năm tới là sẽ tặng rất nhiều cái thùng rác cho các trường học. Thì mọi người sẽ hỏi tại sao không tặng cho các công ty, khách hàng của mình tặng trường học? Không, khi mình tặng trường học và mình phân loại rác được thùng A đựng gì, thùng B đựng gì, thùng C đựng gì theo thế giới quy định, thì các em bé từ nhỏ là các bé đã được học cái thứ đó và được bỏ vào đúng cái đó. Thì trong tương lai mình không cần phải nói gì nữa cả. Đúng rồi. Trong khi bây giờ chúng ta cứ lui cui, chúng ta phải đi phát hàng ngàn cái thùng rác ra thị trường, nhưng cái người để bỏ rác thì họ chưa được học, thì họ cũng bỏ vô tội vạ. Chính xác. Thì đó là những cái mà được các tập đoàn chia sẻ, và một phần là mình phải tự tư duy, mình chọn cái đối tượng để mình làm từ thiện, phát triển trí tuệ của họ là như thế nào. Đó thì đó là anh chia sẻ về các sản phẩm bên anh cũng sẽ là như thế, vì đã nắm được kiến thức của họ, nhu cầu của họ, thì mình sẽ tự vận hành của mình thêm bằng khả năng của mình. Đúng là có một cái lợi thế rất là lớn là được làm việc với cả những ông to, và ông ấy có những cái tư duy, có những cái gọi là nhận xét rất là khác. Tuy nhiên là em muốn quay trở lại cái việc mà bỏ B2C và nhảy qua B2B, thì đang ăn thịt tự nhiên nhảy sang gặm xương, thì không biết là lý do gì mà ba anh lúc đấy lại quyết định
đưa ra một cái quyết định như vậy nhỉ? Vào cái thời điểm đấy thì thực sự rằng là nhà anh cũng đang rất là khó khăn, tức nghĩa là bàn tay trắng từ ba mẹ anh là bàn tay trắng đưa lên, và cũng không có ông bà cha mẹ nào làm ngành nghề này cả, và họ cũng chẳng biết gì về ngành nhựa này cả. Chỉ có một cái cơ duyên là họ muốn dọn ra ở riêng, không ở chung với ông bà nữa, vì có gia đình rồi, có anh rồi, thì bắt đầu dọn ra ở riêng thì mua được một căn nhà. Mà muốn mua cái căn nhà đấy, căn nhà đầu tiên muốn dọn ra, mà muốn mua căn nhà đấy thì trong nhà đấy lại có cái máy làm nhựa. Mà cái người bán nhà thì mới nói là tôi bán nhà, tôi bán luôn cái máy làm nhựa. Thì anh mua và anh phải ký cam kết với tôi bằng lời hứa là phải tiếp tục nghề này thì tôi mới bán căn nhà để cho anh. Thì gia đình anh nói mua căn nhà đã không có tiền, rồi mua thêm cái máy, mà cái máy lại cũng không biết làm gì. Thì bây giờ đố nhau, đánh đố nhau, thì mới kêu cũng thì cái người bán họ vẫn mong muốn, không biết họ nghĩ gì thì họ vẫn đâm đầu vào, trong khi có thể bán những người khác mà sao có đâm đầu vào hai vợ chồng này chỉ có mấy lượng vàng. Đấy, thì cũng có nói là thì bây giờ ba mẹ anh cũng không biết làm nghề gì để kiếm ra tiền vào thời điểm đấy. Thì mẹ anh thì thật ra là gốc là bác sĩ, thì vẫn đang đi làm cho bên bệnh viện. Thì ba anh thì đi kiếm tiền, cái gì kiếm tiền được là ông sẽ làm. Ông đạp xe, ông có thể đi thu mua món A bán món B, và thời điểm đó là chạy xe lam để chuyển hàng, chuyển giùm ấy. Đấy, thì ông chuyển giùm xong ông cũng thấy được là cái món này hay quá, cũng mua từ người A xong giao cho người B. Thì thay vì mình chạy vận chuyển, thôi mình chạy tích góp được một mớ thì chạy cho người ta 10 chuyến, cái mình cũng chen một chuyến của mình. Đó là cái đầu tư duy cũng từ đấy. Thì bắt đầu mới có dư thì bắt đầu mua nhà. Thì ông đấy mới kêu như vậy, thì mới kêu là không, thì bây giờ muốn chọn nghề này cũng được, nhưng mà tiền trả thì cũng không đủ. Thì ông mới kêu là thôi bây giờ có nhiêu đưa hết, tức nghe trong người mình có bao nhiêu thì cứ đưa, nhưng hứa là giữ nghề. Đấy. Thì mới là như thế, bắt đầu mới đâm vào cái nghề như vậy. Thì sau khi làm thì một thời gian thì về B2C rất là tốt, ra thị trường cũng bị đè này kia nọ, nhưng mà cuối cùng mình cũng giữ được cái vị trí khá mạnh trong B2C. Và khi làm như vậy thì ba anh được đi nước ngoài nhiều để mua thiết bị. Thì khi đi đó có một cơ duyên đi sang một cái công ty khá lớn ở Đài Loan và Trung Quốc, thì cũng mới thấy rõ ràng là wow, sao mình đang làm cái thứ này mà người ta không làm thứ này, mà người ta làm một cái thứ gì mà từ đó tới giờ mình chưa có bao giờ thấy. Thì mới vào hỏi thì mới biết là với cái ngành B2B này, với cái sản phẩm này, nó chỉ tăng trưởng khi nền kinh tế phát triển, mà trong khi lúc đó nước mình thì còn đang chậm mà bây giờ mình chuyển dịch thì phải đợi vào cái thời khắc đấy. Thì khi ba anh làm được B2C thì bắt đầu nhà bắt đầu có tiền. Thì thực sự lúc đó nhà có tiền rất nhiều so với thứ trước giờ là không có gì cả, mua cái nhà cũng không được, thì có rất là nhiều. Thì ba anh có một cái tham vọng, tức nghĩa là một cái sân chơi như vậy đã đứng vững rồi, thì bắt đầu mới chuyển dịch, mới nghĩ một cái sân chơi mới. Thì khi mà quyết định bước sang một sân chơi mới thì có họp gia đình. Thì lúc đó anh cũng chỉ là người ngồi nghe thôi, chứ anh cũng chẳng được góp ý gì. Nhưng mà lúc nào từ bé là khi gia đình có việc gì là đều ba người. Anh là con một trong gia đình, nên là cái chuyện ba mẹ gây lộn nhau cũng bắt ra ngồi nghe. Rồi con phân xử giùm ba mẹ đi, trời ơi, bé có 10 tuổi 12 tuổi bắt ra phân xử không biết xử cái gì nữa. Thì cũng cho qua việc thôi. Đấy. Thì sau đó là bắt đầu mới quyết định là ba chia sẻ là tôi đi nước ngoài tôi thấy vậy. Và khi kinh tế lên, khi mở cửa, tất cả nước ngoài sẽ tràn vào, và có những khu công nghiệp, khu chế xuất mà nó mở ra, thì ngành này chắc chắn sẽ thắng. Nhưng mà khi nào mở thì không biết. Thì bây giờ cho tôi thử định hướng chuyển dịch. Thì thế là bắt đầu mới gói hết tất cả tiền nong, tất cả mọi thứ, thì bắt đầu mới mở thử cái ngành này. Và khi mở ra thì chẳng có khách. Tại vì cái thứ đó mình làm ra không ai mua, không ai biết món đó là cái món gì. Và một cái sự vô tình thì về hãng bia, anh không nhớ chính xác tại vì câu chuyện của ba mẹ anh nhiều hơn, là Heineken và Tiger họ bước vào thị trường Việt Nam và bắt đầu họ muốn làm những cái kết nhựa. Thay vì họ lại sử dụng kết gỗ thì họ nói là thế giới tôi đã làm nhựa, thì bây giờ anh có làm hay không. Thì cuối cùng là mua một chiếc máy và hai bên bắt tay với nhau để làm những cái chiếc kết đầu tiên. Và nó bắt đầu B2B nó từ đấy. Đúng là một câu chuyện rất hay, cũng là rất là tình cờ. Trước đây khoảng một tuần em có nói chuyện với cả bạn thì đánh giá về cái việc ở Việt Nam có rất là nhiều các cái doanh nghiệp như kiểu ba má anh thì là nhảy vào một cái lĩnh vực mà gần như là cái thời đấy mình chẳng học của ai được.
Và phải làm sao mà tự nhiên mà nhảy vào một cái lĩnh vực như vậy và xây dựng được một cái doanh nghiệp lớn như thế. Thì đúng là nghe câu chuyện này, không biết là anh biết câu chuyện của Monkey 47 cũng là cái loại rượu gin. Câu chuyện rất là tương tự, cũng là một ông đấy ở bên Đức mua lại một cái căn nhà nhưng mà dưới nhà nó lại có hầm rượu. Và ông ấy cũng phải cam kết là phải tiếp tục sản xuất rượu ở đấy ra. Thì cũng bây giờ Monkey 47 cũng là một cái thương hiệu khá là nổi tiếng. Đúng là nghe câu chuyện nó rất là bây giờ mới hiểu được là tại sao mọi người lại tham gia vào một cái lĩnh vực như thế này. Nhưng mà bây giờ nói tiếp về lịch sử chúng ta nói rồi, vận hành nói rồi, con người chúng ta nói rồi, thì anh có thể chia sẻ anh đang có những cái kế hoạch gì với công ty, và trong tương lai anh sẽ hình dung cái công ty Long Thành, nhựa Long Thành của mình sẽ như thế nào? Tất nhiên là hiện tại định hướng công ty giống như anh chia sẻ thì công ty cũng đang bước lên những con đường trên tờ giấy của anh đang viết ra với sự đồng tình của ba và mẹ. Thì phía công ty của anh vẫn mong muốn rằng là sẽ tối ưu hóa về con người là mục tiêu đầu tiên. Về sản phẩm thì vẫn tiếp tục về ngành B2B và phát triển thêm B2C. Vì anh phát triển của ngành B2C này nó mang một cái thông điệp không phải là để tăng doanh số là yếu tố chính, nó chỉ là một yếu tố phụ tầm khoảng chừng 30-40%, còn 6-70% còn lại đó là một yếu tố bảo vệ môi trường. Tức nghĩa là bên anh tạo ra những dòng sản phẩm nào nó mang mục đích để bảo vệ môi trường là nguyên nhân nó xuất hiện. Nó khác với tất cả những cái B2C của các công ty khác là một cái bàn, một cái ghế, một cái xô, một cái chậu. Nó vẫn có một cái yếu tố nào đó nhưng mà nó chưa khai thác được tuyệt đối. Nên là phía công ty anh đã tạo ra được một dòng sản phẩm, đó là cái ly nhựa. Thay vì làm những cái sản phẩm khác kiếm được tiền nhiều hơn, nhanh hơn, dễ hơn, nhưng bên anh đã chọn ra một cái sản phẩm là ly nhựa để tối ưu hóa khoảng chừng 3 phiên bản của nó, nhưng mà có thể ra hàng ngàn những cái version theo mùa, theo yêu cầu của khách hàng, để tất cả mọi người có thể cầm một cái ly nhựa với chất lượng của thế giới nhưng với giá thành ở Việt Nam, cạnh tranh với tất cả những người khác. Ai cũng sẽ làm như thế, nhưng mục đích rằng là mọi người hãy cầm được cái ly trên tay để mọi người bớt dùng lại cái ly một lần bỏ. Vì cái ly mà sử dụng được nhiều lần thì chỉ cần một mình nó xuất hiện mà có thể sử dụng khoảng gần 100 lần là minimum thì mình cũng đã thắng được. Tại vì một con người sẽ sử dụng 365 lần là minimum cho một năm, thì ít nhất mình cũng chọn được 100 thì cũng là giải quyết được bài toán về môi trường. Nên là các sản phẩm nó trong tương lai nó sẽ là như thế, định hướng của công ty là như thế. Rồi còn về định hướng về con người thì bên anh đang tối ưu hóa tất cả những công nghệ về phần mềm. Tất cả những gì của công ty buộc tất cả đều phải nằm trên app, web, những cái phần mềm thế giới. Như bên anh đã vận hành được phần mềm SCP năm nay là năm thứ 3 và nó đang nằm vào giai đoạn phase 2 là tối ưu hóa của giai đoạn 1 để tạo ra những cái giá trị tốt hơn mà không cần tới con người. Thì càng ngày thì công nghệ nó sẽ phải càng tốt hơn. Còn chuyện về sản xuất thì mọi người đã biết, không cần nói nhiều hơn. Đương nhiên phải đổi cái máy xịn hơn, đúng rồi. Mọi người học được nhiều hơn. Thì cái đó anh không muốn chia sẻ nữa, mà anh chỉ chia sẻ những cái gì chúng ta phải làm nó phải lớn hơn. Đó thì về phần mềm nó sẽ là một yếu tố quyết định doanh nghiệp, nhưng nó cũng sẽ là con dao hai lưỡi. Vì con người Việt Nam mình có học được những thứ mới như thế hay chưa, và bộ máy vận hành của mình có đủ trẻ hóa và có đủ happy với những thứ đó hay không. Và chắc chắn với lượng người không happy nó sẽ ra khỏi công ty. Như vậy thì mình đã backup hay chưa, mình đang đánh liều với những điều mình đang nghĩ hay không. Thì Long Thành quyết định là phải bước, vì phải trẻ hóa. Một điều đơn giản hay nói đùa với ba mẹ là ba mẹ không trẻ hóa thì người của ba mẹ toàn là già không. Tới lúc con lên làm kêu cô dì chú bác rồi xưng hô làm sao. rồi con chạy đi tỉnh con bán hàng ngày 8 tỉnh thí dụ vậy, rồi họ mới bòn 8 ngày có 1 tỉnh thì chừng nào tới con. Về mặt các cái sản phẩm mới mà anh đưa ra thì thật ra là đúng là đặt cược vào một cái sản phẩm như vậy thì gần như là mình sẽ đi nhặt các cái đồng lẻ. Nếu mà nói nôm na là như vậy thì cái quyết định là nó chỉ nằm ở cái chỗ là mình bảo vệ môi trường, hay là quyết định nó nằm ở chỗ nào nữa? Quyết định về bảo vệ môi trường là lớn nhất. Và khi giống như anh học về Phật giáo thì gọi là một câu là gọi là cho đi thì sẽ nhận lại. Tức nghĩa là tất cả mọi người phải có tiền chúng ta mới vận hành, chúng ta mới nuôi bộ máy và chúng ta phát triển những thứ gì chúng ta đang thích.
Thì nó có một cái lợi thế là với công ty của anh là B2B, họ đã chiếm doanh số rất là lớn trong toàn thể doanh nghiệp. Thì B2C này nó là mang một cái sứ mệnh để làm một công việc thiện nguyện, làm một việc chia sẻ về nhận thức, về ý thức, làm sao để chúng ta bảo vệ được môi trường. Thì nó đang nằm ở yếu tố đó nhiều hơn. Tất nhiên khi anh đã vận hành thì đương nhiên anh bán ra anh phải có lãi. Lãi đó nó đang nằm ở yếu tố để bảo vệ môi trường cho những cái dự án kế tiếp. Nó đóng góp cái sứ mạng đó nhiều và nó phải nuôi luôn cái bộ máy đấy. Còn dư ra thì happy. Còn chuyện dư ra vào thời điểm này thì nó sẽ chưa có dư. Nhưng anh nghĩ rằng là khi tất cả mọi người thấy được một cái sự gọi là thật, một cái sự thật của một doanh nghiệp, họ đang cố gắng, họ làm những điều họ đang nói, thì chắc chắn đến một ngày đó anh sẽ gặt hái được rất nhiều thành công. Thì tất cả mọi người đều nói là thôi mua A thì mua anh Minh, mua một anh A thì mua anh Minh cảm ơn. Thêm một đồng thì anh Minh sẽ làm được một việc tốt hơn. Thì tất nhiên đây sẽ là một cái gánh nặng là mình có thật hay không thật. Vì thật ra câu chuyện này thì ngàn người đều đã nói. Nhưng để làm được điều đó không phải là đơn giản. Vì mình còn phải clear với tất cả mọi người. Mình phải trưng ra được cái bằng chứng là anh nói mà anh có làm hay không. Nên là có những công ty và có những tổ chức họ sẽ tạo ra một cái quỹ để họ nói là tôi bán cái A, tôi ra cái đồng B, rồi tôi sẽ làm cái dự án C. Thì phía bên anh hiện tại sẽ không tạo ra cái đó như các công ty khác, mà bên anh sẽ xác định rằng là với dự án của sản phẩm này làm ra được bao nhiêu, công ty sẽ họp lại và lấy từ đó sẽ trích ra để làm. Tức nghĩa là bên anh sẽ làm rồi mới công bố. Chứ bên anh sẽ không bố là làm đi, mọi người ủng hộ tôi đi, rồi tôi sẽ dình dụm được đồng bạc này. Thì sẽ có vài cái dự án nhỏ lẻ nó sẽ là như thế. Nhưng mà một cái dự án tổng thể lớn nhất, một bức tranh lớn nhất là chúng ta phải thực thu về, cầm trên tay thì chúng ta mới quyết định. Cái đó nó sẽ dễ hơn là chúng ta cứ ngồi trông mong là cứ một khách, hai khách, ba khách như thế, thì chúng ta sẽ bị nhạt đi trong cái điều mà chúng ta đang mong muốn, và chúng ta có thể sẽ bị buồn và nếu mà cái kế hoạch chúng ta không đạt được. Còn bây giờ là kế hoạch của chúng ta chỉ là chia sẻ để bảo vệ, thì có bao nhiêu ta làm bấy nhiêu. Đúng là anh đã chia sẻ rất là nhiều các cái câu chuyện, các cái lịch sử, những cái vision của công ty. Thì không biết là đến cuối chương trình anh có một cái thông điệp nào đó anh muốn gửi gắm đến các bạn của Vietcetera không? Thật ra là anh rất là cảm ơn về chương trình đã cho anh chia sẻ, mà thực ra là đây là những cái câu hỏi mà khá hóc búa, mà từ đó tới giờ cũng ít có ai hỏi anh, mà khi anh nhận được những câu hỏi này anh cũng rất là lo lắng. Nhưng mà như nãy họ vừa trao đổi mà chúng ta chưa ghi hình, em cứ bảo là anh cứ nói tất cả những gì anh đang nghĩ. Thì anh hy vọng rằng anh là một người theo Phật giáo và tất cả những gì anh chia sẻ đều là sự thật. Chẳng qua có thể là hôm nay anh nói thì có thể thiếu ý so với những chương trình khác, hay là anh có thể bổ sung vì những gì anh vừa nghĩ ra. Nhưng tất cả đều là sự thật. Và anh nghĩ rằng chắc chắn khi sự thật mà các bạn hiểu được thì các bạn sẽ áp dụng vào cuộc sống của các bạn sẽ rất là tốt. Nên anh hy vọng rằng tất cả những bạn mà đang theo dõi chương trình cũng như là theo dõi anh thì sẽ học được từ anh, sẽ vận hành được. Và nếu có những thắc mắc gì thì chúng ta sẽ chờ những cái phiên bản kế tiếp, có những tập kế tiếp của chương trình. Vâng, rất là cảm ơn anh Minh đã dành thời gian đến với chương trình và đã có những câu chuyện chia sẻ rất là thú vị. Cảm ơn anh. Ok, anh cảm ơn tất cả mọi người. Office House marries German quality with functional design, resulting in a future-proof concept blending sustainability, passion, and international standards. Inspired by Bauhaus design and the minimalist office house is the modern-day answer to a burgeoning city's and Gen Z's needs. A modern, efficient, inspirational space that helps attract and retain sharp workforces while increasing productivity and efficiency, thereby reducing operational expenses. Office House, the perfect solution for your modern office needs.